말씀 중에 12절 말씀에 보시면 하나님의 말씀은 살아있고 활력이 있어 좌우의 날선 어떤 것보다도 예리하여 혼과 영과 및 관절과 골수를 찔러 쪼이기까지 하며 또 마음의 생각과 뜻을 판단하나니 이렇게 말씀하고 있습니다. Hôm nay câu 12, vì lời của Đức Chúa Trời là lời sống và linh nghiệm, bà sắc hơn, bà cườm hai lưỡi, thấu vào đến chối chìa hồn, bà linh cốt, bà tùy xem xét thứ tưởng và ý định trong lòng. 하나님 말씀은 살아있다 그랬습니다. Lời Đức Chúa Trời là sự sống 그리고 활력 있다, 운동력이 있다 그랬습니다. và linh nghiệm. 그래서 좌우의 날선 어떤 것보다도 예리하다 그랬습니다. Và sắc hơn, gượm hai lưỡi. 칼 중에 제일 예리한 칼이 수술 칼이겠죠. Có loài con dạo nhưng mà sắc nhất là hai lưỡi. 그리고 검을 얘기했습니다. Và gươm. 검은 양쪽에 날이 있습니다. Gươm có hai lưỡi. 그 검은 사람을 죽일 수도 있고 살릴 수도 있습니다. Gươm có thể giết được và có thể cứu sống được. 칼은 사람을 죽일 수도 있고 살릴 수가 있죠. Nhưng mà con dao thì cũng là có thể giết được. 무기로 사용하면 사람을 죽이지만 그러나 수술 칼로 사용하면 사람을 치유하게 됩니다. Nếu mà chúng ta sử dụng vũ khí thì là giết được, nhưng mà nếu mà con dao thì để y tế thì là sư sống được. 그래서 하나님 말씀이 이 검과 같아서 어느 정도 예리하냐? 혼과 영과 관절과 골수를 찔러 쪼개기까지 한다 그랬습니다. Lời Đức Chúa Trời là do là sắc cho nên là thấu vào đến đổi chìa hồn, linh cốt, tùy xem xét tứ tưởng. 예를 들면은 날카로워서 예리해서 바로 치유한다 그 얘기입니다. Quá sắc cho nên là trị liệu được. 관절과 골수 아예 우리의 육신 치유까지 가능하다. Hồn, linh, cốt, tùy xem xét tứ tưởng thì tất cả trị liệu được. 또 영과 혼을 치유한다. Và hồn, linh trị liệu được. 마음과 뜻을 분별한다 그랬습니다. Ý định trong lòng. 그래서 하나님 말씀은 우리의 영혼을 치유하고 육신을 치유하고 마음 치유하고 생각 치유하고 이런 치유의 역사가 있습니다. Lời Đức Chúa Trời là có thể trị liệu được là hồn, linh, cốt, tùy xem xét tứ tưởng và ý định trong lòng. 그래서 제목을 하나님 말씀과 참된 치유란 제목으로 함께 나누겠습니다. Hôm nay chủ đề là lời Đức Chúa Trời và chữa lành thật. 지난 주간에는 참된 부흥, 흑암 무너뜨리는 신앙 고백이란 제목으로 말씀 주셨습니다. Tuần trước chủ đề là sự phú khủng thật sự, lời tuyển xưng đức tin phá vỡ bóng tối. 사도행전 1장 3절 40일 축복을 시작하라고 했습니다. Cùng phụ đoan 1 câu 3 bắt đầu phúc lành kéo dài 40 ngày. 그 1장 14절에 축복 집중 기도의 축복 10일을 바로 이 집중하라고 했습니다. Cùng vụ đoan 1 14 phúc lành của sự cầu nguyện tập trung. 2장 46절에서 47절에 날마다 모든 곳에 오기초의 축복을 드려라 그런 말씀 주셨습니다. Đoạn 2 câu 46 47 mỗi ngày ở mỗi nơi tận hưởng phúc lành của năm cơ bản. 지난 주간에는 사도신경을 했죠. Tuần trước chúng ta là 그 điều tư tín. 그 지지난 주간에는 주기도문을 했습니다. Hai tuần trước là chúng ta là các cầu nguyện của Chúa. 오늘은 신도계요서를 합니다. Hôm nay là đức tin. 신도계요서가 뭐냐? 바로 웨스트민스터 신앙 고백서입니다. Đây là ban tuyên ngôn đức tin Westminster.
우리가 복음과 전도 관점에서 전도 신학 관점에서 이렇게 하나씩 이제 신학적인 부분도 이렇게 보게 됩니다. Theo view thì là quan điểm là đức tin thì chúng ta phải tìm hiểu phúc âm. 이번 주간부터는 이제는 신도 계요서를 좀 하는데 신도 계요서라는 뜻은 그 계자가 높일 계자입니다. Có nghĩa là ban tuyển nguồn đức tin là nghĩa là cao. 우리가 높이 받들어서 우리의 신앙을 고백하는 그런 요약된 그것을 만들어내자. 그래서 나온 것이 신도 계요서라고 해서 신앙 고백서라고 합니다. Đức Chúa Trời là rất là cao, cho nên là chúng ta là thổ lộ hay là xứng nghiệm thì gọi là ban tuyển nguồn đức tin. 신도계요서 즉 장로교회 웨스트민스터 신앙 고백서는 영국의 청교도 혁명 중에 영국 교회가 공통으로 따를 수 있는 전례와 교리와 건징의 기준이는 문서의 필요성에 의해서 만들어졌습니다. Ban tuyển ngôn đức tin Westminster của giáo hội trưởng lão được lập ra trong một thời kỳ cách mạng Thành giáo ở Anh. 웨스트민스터는 이제 영국의 그 도시의 그 이름인데 여기에는 중요한 이제 그 이런 국회의사당이라든지 이런 중요한 것들이 다 이렇게 들어서 있는데 여기에 이제는 성공회의 대성당에 모여서 총회로 모여서 이것이 전 교회가 따를 수 있는 그런 교리서 또 신앙 고백서를 만든 겁니다. Westminster là thành phố ở Anh, cho nên là các thánh đồ là tập trung ở thành phố này và sau đó là có nhu cầu về một văn bản có thể dùng làm tiêu chuẩn dùng cho phụng vụ và giáo lý. 1643년 7월 1일 교회의 총대와 의원과 정치인과 신학자들이 웨스트민스터 성공회의 대성당의 총회로 모여서 5년 7개월 동안 작성했습니다. Vào ngày mùng 1 tháng 7 năm 1643, các trưởng lão, nhà thờ và thành viên quốc hội, chính trị gia và nhà thần học đã tập trung tại nhà thờ ở Westminster để họp chung và soạn thảo. 그래서 만들어진 것이 신앙 고백서와 대소요리 문답이 완성되었습니다. Cho nên là kết quả là có một hồi đáp là sách giáo lý lớn và ngắn. 이 신앙 고백서를 한국 장로교회 선교사들이 채택한 이후에 지금까지 한국에서 권위 있게 사용되고 있습니다. Vào thời điểm này là ban tuyển nguồn đức tin và sách giáo lý lớn và ngắn đã được hoàn thiện. 그 내용은 총 33장으로 구성되어 있습니다. Nội dung bao gồm tổng cộng là 33 chương. 그 중에 25조 6항에는 주 예수 그리스도 외에 교회에 다른 머리는 없다. 로마 교황도 결코 그 머리가 될 수 없다. 다만 적그리스도요 불법의 사람이요 멸망의 아들이다. 교회 안에서 그리스도와 하나님이라 일컫는 모든 것에 대적하여 자기를 높이는 자다. 그렇게 언급하고 있습니다. Điều 25 mục 6, không có người đứng đầu nào khác của hội thánh ngoài Chúa Giêsu Christ, ngài cả giáo hoàng Roma, và chỉ có kẻ định Chúa, kẻ vô luật pháp và được con của sự tuyệt mất, kẻ tự tôn mình trong hội thánh. 이렇게 그리스도 오직을 말하며 그리스도보다 높아진 모든 것은 곧 적그리스도라고 규정하고 있습니다. Hội thánh chống lại mọi thứ được gọi là Chúa Christ và Đức Chúa Trời. 웨스트민스터 신앙고백서 제1장 내용은 성경론에 대해서 언급하고 있습니다. Trong một của bản tuyên ngôn đức tin, Westminster thảo luận về giáo lý của Kinh Thánh. 성경의 필요성과 계시에 대해서 말씀하고 있습니다. Sự cần thiết và sự mặc khải của Kinh Thánh.
그리고 성경의 내용, 권위, 충족성, 명확성, 영감과 보존과 번역, 해석 그런 부분들을 내용 말하고 있습니다. Nội dung của Kinh Thánh, quyền năng, sự đầy đủ, bà dỗ dang, bà sự sủi dẫn vào tôn tôn và dịch, bà giải thích vân như vậy. 그리고 신학과 논쟁에서 성경의 최종 권위에 대해서 말씀하고 있습니다. Bà trong thông học và tranh luận, bà thẩm quyền cuối cùng của Kinh Thánh được đưa ra. 디모데후서 3장 15절에서 17절에는 또 어려서부터 성경을 알아나니 성경은 능히 너로 하여금 그리스도 예수 안에 있는 믿음으로 말미암아 구원에 이르는 지혜가 있게 하느니라. 모든 성경은 하나님의 감동으로 된 것으로 교훈과 책망과 바르게 함과 의로 교육하기 유익하니 이는 하나님의 사람으로 온전하게 하며 모든 선한 일을 행할 능력을 갖추게 하려 함이라. 이렇게 성경에 대해서 말씀하고 있습니다. Đi-mô-đê thứ 2 đoạn 3 câu 15-17. Bà từ khi con thọ ấu, con đã viết Kinh Thánh là lời có thể khiến con khôn ngoan để được cứu rỗi bởi đức tin nơi đấng Christ. 성경은 구원의 책입니다. Kinh Thánh là sách cứu sống. 성경은 하나님의 말씀입니다. Kinh Thánh là lời Đức Chúa Trời. 치유의 책입니다. Sách chữa lành. 영혼을 사랑하는 마음으로 우리가 전도할 때 하나님이 축복하십니다. Nếu mà chúng ta là rất quý linh hồn thì người cứu thì rất là Đức Chúa Trời chúc phúc. 동기 갖고는 교회가 커도 하나님이 기뻐하시지 않습니다. Nếu mà có động cơ của cá nhân thì Đức Chúa Trời không cho chúc phúc. 하나님은 말씀으로 천지를 창조하셨습니다. Tại vì Đức Chúa Trời sáng tạo lời Đức Chúa Trời. 그 말씀이 육신을 입고 이 땅에 오신 분이 그리스도십니다. Lời Đức Chúa Trời bà có xác thịt, đó là Đức Chúa Trời. 그리스도께서 하나님 말씀을 전해 주셨습니다. Chúa thì lời Đức Chúa Trời Christ. 그래서 말씀에 하나님의 능력이 나타납니다. Cho nên là có năng lực của Đức Chúa Trời. 그리스도는 세 가지 직분을 갖고 이 땅에 오셨습니다. Christ có 3 chức vụ. 바로 사단의 권세를 깨뜨리신 왕의 직분입니다. Phá vỡ quyền năng của Satan, đó là vua. 우리를 치유하시는 제사장 직분입니다. Và chữa lành tôi, đó là nhà thiên chỉ. 우리를 하나님 만나게 하시는 선지자 직분입니다. Và gặp được thì Đức Chúa Trời, đó là đường. 이 세 가지 직분을 합쳐서 그리스도라고 합니다. 3 chức vụ gọi là đấng Christ. 그래서 그리스도는 우리의 구원자가 되시는 것입니다. Đấng Christ là cứu rỗi. 그래서 오늘 15절 말씀해 보니까 우리에게 있는 대제사장은 우리의 연약함을 동정하지 못하실 이가 아니다 그랬습니다. Hôm nay câu 15 thì vì chúng ta không có thời tệ lễ, thương phẩm chẳng có thể cam thường sự yếu đối chúng ta. 우리와 똑같이 고난 받으시고 십자가에 달리셨다. 그리고 죽으셨다. 그리고 우리를 그 가운데서 구원하시는 이로 이 땅에 오신 것입니다. Đức Chúa Trời cũng là cũng đau khổ và chết được thì trên thập tự giá giống như con người. 그리스도는 제사장 정도가 아니라 대제사장이요. 오늘 말씀해 보니까 우리에게 있는 제사장은 큰 대제사장이라 그렇게 말씀하고 있습니다. Chúa ơi là thời tế lễ, không phải là thời tế lễ là lớn, rất lớn. 그냥 왕이 아니라 만왕의 왕이십니다. Không phải vua thì đó là vua của vua. 그냥 선지자가 아니라 참 선지자십니다.
nhà tiên tri không phải nhà tiên tri là thật sự nhà tiên tri. 그분의 말씀 앞에 모든 것이 다 순복하게 되어 있습니다. Tất cả là phục tùng cho lời Đức Chúa Trời. 그래서 우리는 항상 말씀이 우리의 최종적인 권위를 갖고 있다. Cho nên là lời Đức Chúa Trời là có quyền năng nhất. 성경은 하나님 말씀입니다. Kinh Thánh là lời Đức Chúa Trời. 우리가 응답을 먼저 받아야 되는 이유가 있습니다. Chúng ta phải có ứng đáp trước, có lý do. 일곱 망대는 치유 망대입니다. Bởi tháp canh là chữa lành. 이때 빛을 발하는 파수 망대가 생깁니다. Thế thì như vậy là có chiều sáng thì chỗ chữa lành. 바로 치유의 여정이 일곱 여정입니다. Bởi hành trình là bởi chữa lành. 그리고 일곱 이정표가 또 이것도 치유하는 이정표다. Bởi cột mốc cũng là cột mốc chữa lành. 이게 칠칠 응답을 받는데 우리가 일곱 망대가 치유 망대요, 일곱 이정표가 치유 이정표, 일곱 여정이 치유 여정이다. 바로 하나님 말씀이기 때문에 치유 역사가 나타난다. Bởi ứng đáp là bởi tháp canh, bởi hành chính và bởi cột mốc. 그래서 치유 집회는 따로 하라고 그랬습니다. Cho nên là các buổi họp chữa lành là riêng, 그래야 정확한 메시지가 나오게 됩니다. tổ chức riêng, cho nên là ứng đáp là chính xác. 치유팀 훈련도 따로 해야 됩니다. Cũng cần phải đào tạo riêng cho nhóm chữa lành. 치유전도도 사도 바울은 따로 했습니다. Công tác truyền giáo chữa bệnh là Paulo cũng là một cách riêng. 시계가 고장이 났는데 큰 광장에 큰 시계가 하나 있는데 모든 시민들이 그 시계를 보고서 항상 움직이는데 그 시계가 고장이 났어요. 근데 그 누구도 그 시계를 고칠 수가 없습니다. Ví dụ có một quảng trường lớn thì có đồng hồ nhưng mà bị hỏng rồi cho nên là không ai xem được. 근데 그걸 고칠 수 있는 사람은 딱 한 사람 있습니다. 누구겠습니까? Nhưng mà người thợ sửa là có thể sửa được duy nhất một người. 그 시계를 만든 사람입니다. Người tạo đồng hồ thì sửa được. 우리의 질병을 그 누구도 고치지 못해도 우리를 지으신 창조하신 하나님은 치유하실 수 있습니다. Không ai chữa lành là bệnh của tôi, nhưng mà là người sáng tạo thì là chữa lành được. 하나님 말씀으로 어떻게 우리가 치유되느냐? Lời Đức Chúa Trời thì chữa lành làm như thế nào? 본론 첫 번째입니다. Thảo luận số 1. 바로 각인 뿌리 체질부터 치유되어야 됩니다. Các ký là cội rễ và thể chất là phải chữa lành. 어디서부터 고장이 났습니까? Bị hỏng từ đâu? 모든 사람은 사단의 12가지 전략에 걸려 있습니다. Mỗi người đều bị cuốn vào 12 chiến lược của Satan. 여기서 해방시키는 것이 치유다. Đây chính là sự giải phóng xuất hiện. 우리 생각이 치유되어야 됩니다. Suy nghĩ của chúng ta cần được chữa lành. 그래 마음도 치유됩니다. Cho nên là trong lòng cũng chữa lành được. 우리 뇌가 치유됩니다. Não sẽ được chữa lành được. 마약을 치유하려면 마약만큼 다른 것을 누릴 수 있어야 됩니다. Nếu mà nghiện ma túy thì chúng ta cũng cần chữa lành. 영과 혼이 치유되어야 됩니다. Tâm linh long cũng cần chữa lành. 우리는 메시지 속에서 계속 누리면 치유됩니다. Nếu mà chúng ta nghe sứ điệp liên tục thì chữa lành được. 두 번째 치유는 네피림 치유입니다. Số 2, chữa lành cho Nephilim. 특별한 우상 숭배하는 자,
또 재능 가진 자 등이 바로 이런 문제에 많이 걸려 있습니다. Vấn đề là việc tôn thờ những tôn tượng đặc biệt, những người tài năng, 그리고 자꾸 시달립니다. cũng là người đau khổ. 나중에 하다 안 되니까 이제는 신내림을 받습니다. Người ấy cố gắng để giải quyết nhưng mà không giải quyết được, cho nên là có gì nhỉ, là xuống thân. 굿을 자꾸 하는데 이런 문제를 해결받지 못하고 있습니다. Thầy xem bói nhưng mà cũng không giải quyết được. 육신 신학 갖고는 안 된다. Là tôn giáo xác thịt là không giải quyết được. 그래서 우리는 바로 전도 신학이라고 우리 그 단어를 쓰고 있습니다. Chúng ta phải tìm hiểu thân học truyền giáo. 뛰어난 사람에게 있는 병입니다. Đây là căn bệnh xảy ra những người tuyệt vời. 태어나면서부터 오는 영적인 병입니다. Đây là một căn bệnh tâm linh có từ khi sinh ra. 명상 운동이 네피림 운동입니다. Bài tập thiên định là bài tập là Nephilim. 그래서 우리는 명상이 아니라 하나님께 묵상을 하죠. Chúng ta là không phải là tầm sư, là gì nhỉ? Ngầm. 명상과 묵상 똑같은데 그 대상이 다릅니다. 바로 묵상은 하나님께 하는 것입니다. Ngầm sứ điệp và là gì nhỉ? Suy nghĩ liên tục là khác nhau. 프리메이슨이 네피림 운동하고 있습니다. Tổ chức Freemason là đang bây giờ là suy nghĩ nhiều. 강대국들은 수준 높게 네피림으로 파고듭니다. Nước Cánh Quốc cũng là như vậy. 신학 공부 몇 년 했어도 영적인 병을 잘 모릅니다. Đảm bảo tất cả các thánh đồ thì là học 7 năm rồi nhưng mà cũng không hiểu được, 잘 이해를 못하고 있습니다. không thể hiểu được. 다락방에 무당이 500여 명이 돌아왔습니다. Khoảng 500 pháp sư trở về phòng Darakbang. 우리도 우리 부목사님 어머니가 이제 무당 몇 수십 년 동안 하다가 복음 듣게 됐죠. Mục sư ấy của hội thánh này cũng vậy. 그래서 지금 권사님으로 계십니다. Thì mẹ của mục sư ấy bây giờ trở thành là ở đây thành đồ ở đây. 한 교회에서 한 명씩만 돌아왔어도 다락방은 교회가 거의 천 교회 가깝기 때문에 한 500명은 들어왔을 것이다. Tổ chức Darakbang là có khoảng tầm 1.000 hội thánh, thì mỗi hội thánh là một người trở về, thì thành đồ thì khoảng 1.000. 우리는 영적 전쟁을 하는 것입니다. Chúng ta đang chiến tranh là tâm linh. 네피림을 얼마나 만드느냐, 하나님의 사람을 얼마나 만드느냐, 그거와의 싸움입니다. Chúng ta bây giờ đang chiến tranh là người Nephilim hay là người Đức Chúa Trời. 불교에서는 네가 부처가 되는 것이다, 그렇게 말하고 있습니다. 이것이 네피림 운동입니다. Theo Phật thì là tôi là Phật hay là Brahman ấy. 우리 모든 성도는 오기초, 바로 그 복음 운동, 그리스도 운동 있죠. 이걸 다 하는 것입니다. Các thành đồ của hội thánh này là cũng vận động là năm có bạn. 주위의 사람들이 다 복음을 듣도록 하는 운동입니다. Đó là vận động là chúng ta truyền giáo và cũng nghe thấy phúc âm này cho tất cả. 이것을 깨달은 자가 미디어 선교도 하는 것입니다. Nếu mà người biết được cái này thì là truyền giáo media. 사도 바울이 사도행전 13장 1절에서 12절에 첫 선교지 나가서 응답부터 받았습니다. Cùng bộ đoàn 13 1 đến 12 thì Phaolô ông ấy thì đến canh
động truyền giáo đầu tiên, 네피림 문화를 치유했습니다. chữa lành văn hóa Nephilim. 거기에 무당이 있었는데 무당을 꺾어버렸죠. 흑암을 꺾은 것입니다. Có một pháp sự xuất hiện ở đó thì phá vỡ bóng tối. 사도행전 16장 16절에서 40절에 보니까 빌립보 지역에서 네피림 환자를 치유했습니다. Công vụ đoạn 16 câu 16 40 chữa lành bệnh nhân là đó. 귀신 들린 여종이라고 했습니다. Đó là gọi là một cô gái là bị ma quỷ. 사도 바울이 다른 문화를 퍼뜨린다고 막 고발을 했습니다. Paulo là nói xấu về đó. 거기서 귀신 들린 여종이 예수 믿고 구원받고 치유되고 또 사도 바울이 감옥에 들어가서 간수를 회개시키는 그런 역사까지 일어났습니다. Nhưng mà Paulo bị bắt bỡ cho nên là bị vào tù, nhưng mà Paulo thì truyền giáo cho một linh, đó là vô cô má rồi. 사도행전 19장 1절에서 20절에도 응답부터 받았습니다. Công vụ 19 1 đến 20 thì ông ấy cũng là có một ứng đáp rồi trước. 네피림 후유증으로 오는 이상한 질병들 시달린 자들을 고치는 바로 치유 응답이 왔습니다. Chữa lành những người mắc phải các căn bệnh lạ do Nephilim gợi ra. 세 번째는 삼치유가 나옵니다. Số 3 là ba chữa lành. 말씀은 능력이 있어서 우리의 영혼 치유하고 마음 치유하고 우리 삶까지 치유되는 것이다. Lời Đức Chúa Trời có năng lực cho nên là chữa lành được linh, lòng và thể xác. 영적인 병은 다른 것으로 치유가 안 됩니다. Bệnh của lòng thì không thể chữa lành được. 그래서 복음으로 치유하는 것이다. Duy nhất là phúc âm. 나중에 복음 깨닫고 나서 보니까 하나님이 나를 이래서 부르셨구나. 바로 이면 계약이 나옵니다. Lần sau thì chúng ta tìm hiểu được là có giao ước với Đức Chúa Trời là gì. 보호자로 동역자로 식주인으로 이런 제자들이 나왔습니다. Ngày lần sau thì có bảo vệ và có một ông lão thì là có môn đồ rồi. 로마서 16장 17절에서 20절에 보니까 사단을 너희 발 아래 무릎 꿇게 할 것이다 그랬습니다. Đoạn 16 câu 17 20 thì Ngài sẽ khiến Satan phải quỳ gối dưới chân anh em. 욥이 질병 중에 고통 중에 내가 이 몸 밖에서 하나님을 만날 것이다. 그런 고백을 했습니다. Job gặp Chúa bên ngoài thần sắc binh trong thời gian ông bị bệnh. 나의 가는 길을 오직 그가 아신다 그랬습니다. Chỉ có ai nấy mới biết con đường tôi đi. 제가 이제 논산 훈련소에 가서 훈련 받는데 논산 훈련소에 그 이제 예배당이 큰 예배당이 있어요. 그래서 거기에 앞에 뭐라고 써 있느냐? 욥기 23장 10절이 쭉 써 있었습니다. Ở ngày xưa thì tôi là quân đội thì thành phố Nôn Sán huấn luyện thì lúc đó thì có hội thánh rất lớn thì có biển thì Job 23 câu 10. 그 당시에 저는 이렇게 영장이 나와서 내라치까지 머리 다 빡빡 깎고 나오라고 그래갖고서 저는 머리를 완전히 빡빡 깎고 그런 다음에 학교 운동장에 모여서 거기서 이제는 그 차 타고서 이제는 논산훈련소까지 가게 되는데 의지할 데가 없고 또 마음이 너무 그렇잖아요. 근데 이제 예배당을 갔는데 그 앞에 나의 가는 길을 오직 그가 아시나니 그가 나를 단련하신 후에는 내가 정금같이 나오리라.
욥기 23장 10절 말씀이 딱 써 있는데 그 말씀 읽는 순간에 내 마음을 너무너무 잘 대변해 주는 겁니다. Khi mà quân đội gọi tôi để làm lên quân đội, sau đó thì tôi cắt tóc ngắn, sau đó thì đi môn mình huấn luyện. Nhưng mà lúc đó thì dọc ở đoạn 23 câu 10 thì chỉ có ai nấy một mới biết con đường tôi đi. Lúc đó thì tôi là rất là chữa lành rồi. 저는 그 어렸을 때부터 얌전했고 또 너무 여자처럼 이렇게 자랐기 때문에 군대하고 저하고 안 맞았습니다. Tính cách của tôi giống như con gái, cho nên là rất là nhiệt tình, bình tĩnh rồi. 저는 누나가 3명이었고 여동생이 3명이었고 그러니까는 온 집안이 다 여자들 틈에서만 자랐습니다. Tôi 3 chị gái, bà em gái, duy nhất là con trai là tôi, cho nên là tính cách là như thế. 그러니까 열이다 보니까 군대에서 생활하는데도 내가 제일 못하는 거야 이렇게. Cho nên là văn hóa quân đội là hợp nhau. 뭐 기운 써서 뭐 톱질한다든지 뭐 물건 나르다든지 늘 나는 안 돼요. 딴 사람은 너무 잘하는데. Ví dụ là xây dựng nhà hay là có sức cái gì đó thì đó là không phù hợp với tôi. 또 이제는 거기는 당시에는 물을 저 밑에 계곡에서 물을 길어다가 먹어야 되거든. 그러니까는 계단을 한참 내려가서 물통에다 물 담아 갖고서 위에까지 올라오다 보면 나는 가다가 물 다 흘리고 쓰러지고 하니까 딴 사람 다 얼어버려 갖고서 딴 사람들이 그 오질 못해요. 이렇게. Là khi mà một huấn luyện thì là ví dụ lấy nước thì là vắt to, nhưng mà là tôi rất là yếu, cho nên là tất cả là không có nước gì cả, cho nên là mùa đông thì là rất là không hợp. 그래갖고 이제 물통 갖고 이제는 저 계곡서부터 올리는데 이제는 이 릴레이식으로 해서 한 3칸씩 올라가고 3칸씩 이렇게 물통을 쭉 해서 쭉 줄서 갖고 하게 되는데 내가 하면 그다 물 엎질러니까 나는 제일 위에 평평한 지역에 고참들만 있는데 거기 가서 하라고 했습니다. Thì ví dụ là một mình lấy nước thì không thể được, cho nên là đông biên thì ví dụ là 10 linh thì các sắp xếp hàng, sau đó thì tôi đang ở là cuối cùng thì làm như vậy. 나중에는 아예 그냥 그 네오반에서 전화만 받는 거 이제 그 일을 시켰습니다. Kết cục là trong cả huấn luyện quân đội là không thể được, cho nên là trong văn phòng thì chỉ alo thôi. 근데 거기에서 예수 믿는 사람은 나 혼자였습니다. Nhưng mà duy nhất người tin Đức Chúa Trời là tôi. 그 날마다 밤만 되면 이제 보초스로 가야 되는데 보초스로 가기 전에 다 네모반에 모여놓고 예배를 드리기 시작했습니다. Hàng ngày buổi đêm thì là tôi phải đi ra ngoài thì là bảo vệ, nhưng mà lúc đó thì là tôi thờ phượng. 거기서 뭐 목사도 없고 뭐 분종도 없고 아무도 없으니까 저 혼자 메시지 전하고 또 사회 적어 갖고서 순서 적어 갖고 예수 안 믿는 사람한테 너 이거 사회 보라고 해주고 또 기도문 적어줘 갖고 너 이거 기도하라고 그래서 쫄병인데 불구하고 거기서 예배를 인도하고 날마다 예배를 드렸습니다. Trực phượng thấp nhất, mặc dù như vậy thì tôi rất muốn thờ phượng, cho nên là team của tôi là khi mà là thờ phượng cùng nhau thì có chiều ra là mục vụ gì đó. 그러다 제가 우리 아버지가 나이가 많아 갖고서 갑자기 의가사제대가 돼 갖고서 내일까지 제대라고 금방 연락이 왔습니다. Một ngày thì bố của tôi là bị ốm, cho nên là tôi là phải đi ra ngoài
9개월 만에 군대 간 지 9개월 만에 제대를 하게 됐는데 지금하고 거의 비슷하죠. 그때는 3년씩 했거든요. 그런데 다들 부러워하면서 나보고 병장이라고 불러줬습니다. Ngày xưa thì nhiệm vụ ở quân đội là 3 năm, nhưng mà là vì bố của tôi là bị ốm, cho nên là 9 tháng thì phải sớm đi ra ngoài được. 그 군대 짧은 기간이 나한테는 많은 걸 경험하게 하시고 또 나에게 이게 막 하나님이 나를 치유하시고 연약했던 부분들을 강하게 하시고 하나님이 앞으로 목회자로 쓰시기 위해서 많은 것을 겪게 하신 것이라 깨달았습니다. Mặc dù thời gian ngắn, nhưng mà trong 9 tháng thì rất là quý và rất là tôi học nhiều được, đó là rất là hữu ích cho mục vụ là tương lai. 이제 사회에 나와서 직장 생활하면서 좀 어려운 일이 생기면 이제 군대 생활하면 생각하면서 이까짓 게 뭐가 어려워 그러면서 그걸 막 뛰어넘기 시작했습니다. Khi mà tôi cuộc sống của xã hội thì nếu mà khó khăn gì đó thì tôi nhớ lại là sự sống quân đội. 로마서 16장 25절에서 27절에 진짜 응답은 하나님이 숨겨뒀다가 주시는 것입니다. Roma đoạn 16 câu 25 27, câu trả lời thật sự được Đức Chúa Trời giấu kín và sau đó được ban ra. 나중에 그것을 깨닫게 된 것입니다. 내가 목회자가 될 거 아시고 또 그런 현장에 보내서 메시지도 전하게 해보시고 어려움도 겪게 해보시고 그 상황에 가서 또 이렇게 막 여러 가지 막 처신도 해보게 하시고 또 응답도 받게 하시고 하나님이 나를 세우시기 위해서 그러셨구나 그걸 깨닫게 됐습니다. Ngày xưa tôi mới biết được là ngày xưa là quân đội thì là tôi truyền giáo rồi và cũng là cầu nguyện một mình là vân. Kinh nghiệm như vậy đó là rất là hữu ích cho tôi tương lai. 욥의 고백처럼 나의 가는 길을 오직 그가 아시나니 그가 나를 단련하신 후에는 내가 정같이 나올 것이다. 하나님이 그렇게 말씀하셨습니다. Theo lời của Job, gặp Chúa bên ngoài thần sắc minh trong thời gian và chỉ có ai nấy mới biết con đường tôi đi. 현장에는 어려움 당한 사람들이 너무 많습니다. Ở hiện trường rất là có nhiều người đang khó khăn. 이 복음에는 치유의 능력이 있습니다. Phúc âm có năng lực chữa lành. 결론적으로 현장 들어가서 치유 집회를 하라. Thứ nhất là tổ chức một buổi họp chữa lành. 치유 전도를 따로 하라. Có những đối tượng và người có kinh nghiệm 영적인 어마어마한 변화가 일어날 것이다. thì sẽ thay đổi là linh hồn. 여기서 치유팀은 시달리다가 돌아온 사명자가 하면 좋다. Team chữa lành là nếu mà có kinh nghiệm gì đó thì là tốt hơn. 이 사명자를 보내면 저절로 부흥이 일어난다. Sự phúc hạnh sẽ diễn ra một cách tự nhiên. 하나님은 우리가 부족해도 부족한 대로 하나님은 쓰십니다. Mặc dù tôi thiếu nhưng mà Đức Chúa Trời vẫn sử dụng được. 부족하지만 내가 하나님 말씀 붙잡으면 하나님은 그 말씀의 능력으로 우리를 필요한 대로 쓰십니다. Mặc dù thiếu, tôi nắm chắc giáo ước và năng lực của phúc âm thì Đức Chúa Trời sẽ sử dụng. 연약하면 연약한 대로 하나님은 그 장점을 들어서 하나님은 이 복음을 위해서 쓰십니다. Nếu mà tôi yếu đuối nhưng mà không sao cả. 하나님은 여러분을 사명자로 이 땅에 부르셨습니다. Đức Chúa Trời gọi chúng ta là người sứ mệnh. 여러분에게 딱 맞는 여러분의 과거와 모든 걸 다 아신 하나님이 그 필요한 대로 하나님은 쓰십니다. Đức Chúa Trời biết được quá khứ của các bạn thì cũng sử dụng được. 그래서 우리는 하나님 말씀을 치유받고 또 다른 사람을 치유하는 참된 치유의 축복을 누려야 되겠습니다. Chúng ta phải nhận chữa lành là từ lời Đức Chúa Trời cũng cho chữa lành cho người ta. 그리스도의 바른 고백 위에 망대가 세워지고 말씀 운동 속에
치유의 축복 누리시는 저와 여러분 되시길 그리스도 이름으로 축복합니다. Thổ lộ của đón Christ sau đó thì xây dựng là có khỏe và chúc phúc nhân danh Chúa Giêsu Christ. 옆 사람을 축복하시기 바랍니다. 예배에 성공하신 것을 축하합니다. 축복하세요. 흑암 무너뜨리는 그리스도의 치유의 축복 누리시다. 기도하겠습니다. 하나님 감사합니다. 하나님께서 하늘과 땅의 모든 권세를 가지신 하나님의 능력으로 우리를 치유하시고 또 말씀을 주시고 또 말씀을 전달하는 그런 전도자로 삼으신 것을 감사합니다. 한 주간도 이 말씀 붙잡고 승리하는 온 성도가 다 되게 하여 주옵소서. 예수님의 이름으로 기도합니다. 아멘.